Đây là bút xóa đen và trắng. Ánh sáng yếu thì loại trắng sẽ phát sáng, loại đen thì không. Nhưng cả hai loại đều có thể tạo bóng. Vậy mình có thể vẽ một bức tranh bằng hiệu ứng này không? Rồi dùng bóng để hiện ra một bức tranh khác. Nhân dịp bí kíp luyện rồng bản live action sắp chiếu. 2000 years. Xong rồi, bật đèn yếu thử xem. Cảm giác hơi cô đơn ghê. Bật đèn mạnh lên. Hai tâm hồn cô đơn cuối cùng cũng gặp nhau và cùng nhau chữa lành.